Mến chào toàn thể quý vị và các bạn quay trở lại với bản tin tổng hợp chăn nuôi cuối tuần của chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Và ngay sau đây sẽ là bản tin quốc tế. Dịch tả heo châu Phi kéo dài đã ảnh hưởng đến tình hình chăn nuôi của Trung Quốc. Mặc dù dịch tả heo châu Phi đã được ngăn chặn thành công nhưng vẫn phải tích cực kiểm soát để phát triển một ngành chăn nuôi heo bền vững. Theo Wang Zhongli, hiện Trung Quốc phải đối diện với nhiều nguồn truyền bệnh lớn trong và ngoài nước. Cách duy nhất là phối hợp tích cực với chính phủ để phát triển bền vững ngành chăn nuôi heo. Ông Ji Kung Song, Cục trưởng Cục Bảo vệ Động vật thành phố Cao Hùng nhấn mạnh, dịch tả heo châu Phi trên thế giới đang diễn biến hết sức phức tạp. Ông kêu gọi những người chăn nuôi heo tiếp tục tăng cường các biện pháp an toàn sinh học tại các trang trại chăn nuôi và thực hiện nghiêm ngặt các công việc kiểm tra, nên tiêm phòng riêng lẻ hoặc là dân lưu trữ lợn. Về giá heo, trong tuần giá heo hơi tại Trung Quốc chững đà giảm, biến động ở biên độ hẹp trong suốt tuần qua, dao động quanh ngưỡng 15,17 tệ trên kg, tương đương quanh ngưỡng 50.000 đồng trên kg. Giá heo hơi tại Campuchia đánh dấu mức cao kỷ lục nhất trong vòng 7 tháng qua lại đây. Và tiếp theo sau đây sẽ là bản tin tổng hợp chăn nuôi nổi bật trong nước tuần qua. Theo số liệu thống kê, nguồn cung gà trắng tại miền Bắc vãn hơn nhiều, hỗ trợ cho giá gà trắng giữ nhịp tăng. Giá gà ta nuôi trên 60 ngày cũng tăng rất tốt trong tuần qua do nguồn cung gà trắng đang giảm đi rõ rệt. Trong khi đó, lượng gà nuôi 90 ngày đang khá dồi dào, điều này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến giá gà nuôi 60 ngày trong thời gian tới. Giá vịt tại miền Nam tiếp tục đà giảm do ảnh hưởng của thời tiết chuyển mưa, tiêu thụ cũng như giao dịch giảm. Về giá heo, bất chấp sức tiêu thụ ở trên cả ba miền còn yếu, nhưng giá heo vẫn tiếp tục xu hướng đi lên. Nhìn chung, giá heo hơi tại thị trường trong nước có diễn biến khá sôi động, giá liên tục tăng, đưa giá bình quân dao động trong khoảng 54 đến 55.000 đồng ở miền Bắc, 55 đến 56.000 đồng trên kg tại miền Trung và 54 đến 57.000 đồng trên kg tại miền Nam. Đây là mức giá cao nhất trong 6 tháng trở lại đây. Với mức giá như hiện nay, nhiều chuyên gia chăn nuôi nhận định rằng trại chăn nuôi nào chủ động được nguồn heo giống đã bắt đầu có lợi nhuận. Tuy nhiên, qua thời gian dài chống chọi và đang rơi vào thế kiệt quệ, các chủ trang trại chăn nuôi heo vẫn chưa nghĩ đến việc tái đàn. Trong tuần qua, VIPA kiến nghị các giải pháp tháo gỡ những khó khăn cho ngành chăn nuôi gia cầm. Ngày 16 tháng 5 năm 2023, Hiệp hội Chăn nuôi gia cầm Việt Nam viết tắt là VIPA đã có văn bản kiến nghị tới Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các bộ, ngành liên quan xem xét một số nhóm giải pháp cấp bách và lâu dài nhằm góp phần tháo gỡ những khó khăn cho ngành chăn nuôi gia cầm nước ta. Kiến nghị nêu rõ, hiện nay do ảnh hưởng tiêu cực kéo dài của dịch COVID-19, chi phí vật tư đầu vào tăng kỷ lục, thị trường tiêu thụ bất ổn và giá sản phẩm đầu ra xuống sâu. Có thời điểm, giá bán ra của một số sản phẩm gia cầm chỉ bằng 2/3 với giá thành sản xuất. Kiến nghị nêu rõ, hiện nay do ảnh hưởng tiêu cực kéo dài của dịch COVID-19, chi phí vật tư đầu vào tăng kỷ lục, thị trường tiêu thụ bất ổn và giá sản phẩm đầu ra xuống sâu. Có thời điểm, giá bán của một số sản phẩm gia cầm chỉ bằng 2/3 giá thành sản xuất, khiến ngành chăn nuôi gia cầm phải đối mặt với vô vàn những khó khăn, thách thức. Nhiều doanh nghiệp và trang trại chăn nuôi gia cầm đang rơi vào nguy cơ phá sản. Hàng ngàn cơ sở chăn nuôi gà, vịt phải giảm quy mô sản xuất hoặc ngừng hoạt động do chi phí thu lỗ kéo dài. Trước bối cảnh đó, để góp phần tháo gỡ khó khăn của ngành gia cầm, VIPA kiến nghị tới Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng các bộ, ban ngành liên quan xem xét một số giải pháp cấp bách và lâu dài như sau. Thứ nhất, kiểm soát chặt chẽ việc nhập khẩu các sản phẩm chăn nuôi vào nước. Thứ hai, rà soát, cắt giảm một số các chi phí như kiểm dịch và các thủ tục hành chính không cần thiết. Thứ ba, xây dựng và triển khai các chương trình trọng điểm về xuất khẩu sản phẩm gia cầm. Thứ tư, chuyển hóa dữ liệu thống kê về sản xuất thương mại của ngành gia cầm. Thứ năm, có chính sách khuyến khích các doanh nghiệp như miễn, giảm tiền thuế thuê đất, hỗ trợ tín dụng, đầu tư. Năm 2023 là năm đầy dẫy những khó khăn đối với ngành nông nghiệp. Nhiều ông lớn trong ngành chăn nuôi thủy sản liên tục báo lỗ. Khó khăn từ thị trường, chi phí lãi vay tăng khiến hàng loạt các đại gia nông nghiệp gặp khó khăn. Nhiều doanh nghiệp thông báo với kết quả kinh doanh quý 1 của năm 2023 với lợi nhuận đi lùi, thậm chí là lỗ kỷ lục. Doanh nghiệp khốn đốn với bức tranh kinh doanh màu xám.
Theo thống kê của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản, trong những tháng đầu năm 2023, xuất khẩu tôm Việt Nam giảm 37% so với cùng kỳ, đạt khoảng 600 triệu USD. Do đó, doanh nghiệp thủy sản đang chịu nhiều áp lực như thị trường tiêu thụ lao dốc, giá xuất khẩu giảm mạnh, chi phí sản xuất tăng cao. Gia cầm lậu vượt biên vào Việt Nam. Trước tình hình này, Bộ Nông nghiệp ra lệnh khẩn ngăn chặn ngay tình hình này. Trước tình hình gia cầm lậu ồ ạt vào Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam lệnh các tỉnh, thành phố ngăn chặn ngay, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển trái phép. Theo đó, để chấm dứt tình trạng buôn bán gia cầm lậu, ngăn chặn các loại dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, đồng thời bảo vệ ngành chăn nuôi trong nước, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ quan liên quan, chính quyền các cấp tập trung nguồn lực tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kiểm soát, đặc biệt tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở, ở khu vực biên giới, cảng biển, đường sông, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, giết mổ, vận chuyển gia cầm, sản phẩm gia cầm trái phép vào Việt Nam nhằm ngăn chặn sự lây lan, mất kiểm soát của dịch cúm gia cầm, cũng như ổn định giá trong nước. Thông tin trên đã khép lại bản tin tổng hợp chăn nuôi tuần này. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.